Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một cách nấu chè bột lọc vừa bóng, vừa đẹp, vừa dai, vừa giòn. Chỉ cần một loại bột vô cùng đơn giản và rẻ tiền. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm những viên chè bột lọc màu xanh, Hana sử dụng 150g bột bán Thái. Bột bán này cũng có màu xanh. Cho bột bán vào tô, thêm vào 150ml nước, trộn đều và đậy lại để khoảng 15 phút cho bột bán nở. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra, trộn đều lên, giúp cho bột bán ngấm đều nước. Sau 15 phút, bây giờ bột bán đã ngấm đều nước. Mình sẽ dùng tay vừa nhồi vừa bóp cho tới khi bột bán thành một khối. Thời gian nhồi bột khoảng 5 phút. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nhồi đủ thời gian thì phần bột lọc của mình sau khi nấu xong vừa dai, vừa giòn, vừa mịn, vừa đẹp. Mình sẽ dùng bột năng chống dính, đồng thời cũng giúp cho viên bột lọc của mình bóng đẹp hơn. Bột nhồi đạt là sau khi vo viên xong, viên bột bóng đẹp, không bị nứt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thấy bột bị nứt sần sùi không đẹp, mình có thể nhồi lại, sau đó mới vo tròn. Để làm những viên chè bột lọc màu trắng, Hana sử dụng bột bán màu trắng, cũng 150g bột bán và 150ml nước. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích màu xanh lúc nãy, mình có thể dùng bột bán màu trắng thay bằng 150ml nước lá dứa. Mình cũng trộn đều và để 15 phút, sau đó nhồi mịn và vo viên. Trong khi tạo hình viên chè thì mình bắt sẵn khoảng 1,5 lít nước sôi. Khi nước sôi, dùng đũa hoặc là dùng bất cứ dụng cụ gì, mình sẽ khuấy đều dòng nước. Sau đó cho phần bột vào. Mình làm như vậy phần bột không bị dính dưới đáy. Khuấy đều và nấu ở lửa vừa cho tới khi tất cả các viên bột đều nổi lên mặt nước. Trong lúc nấu, thỉnh thoảng mình cũng nhớ khuấy đều để tránh bị dính ở đáy. Sau khi bột nổi hẳn lên mặt nước, mình sẽ giảm lửa nhỏ, nấu thêm khoảng 15 phút nữa. Sau 15 phút, mình khuấy đều lên, sau đó tắt bếp, đậy nắp lại để thêm 15 phút nữa. Làm như vậy, những viên chè của mình sẽ ngon hơn là mình sử dụng liền. Sau đó, mình sẽ cho hết những viên chè bột lọc này vào tô nước đá lạnh. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị phần nước cốt dưa. Cho vào son 250ml nước, nấu sôi. Khi nước sôi thì cho vào một ít lá dứa nếu có, không có mình có thể thay thế bằng hương vani. 180g đường cát và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Khi đường tan hoàn toàn thì mình sẽ vớt bỏ lá dứa.
Thêm vào 250g nước cốt dưa khuấy đều và nấu sôi. Khi nước cốt dừa sôi thì mình sẽ pha hỗn hợp làm đặc gồm có 1 muỗng canh bột năng và 1 muỗng canh nước, khuấy đều. Bây giờ mình sẽ vớt hết những viên chè bột lọc ra, cho vào son nước cốt dừa và nấu sôi trở lại. Vậy là Hana vừa chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một món chè bột lọc làm từ nguyên liệu đơn giản. Chỉ cần để ý kỹ những gì Hana chia sẻ thì món chè này vô cùng đặc biệt, vừa dai, vừa giòn, vừa bóng, vừa đẹp. Với lượng đường 180g, Hana ăn thấy rất là vừa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ngọt hơn thì mình có thể thêm. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món chè ngon cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.